Chương 41. Ai có thấy mẹ tôi ở đâu không? Đường về Xá Vệ đối với Đại Đức Xá Lợi Phất đã trở nên quen thuộc. Trên con đường này, thầy và cư sĩ cấp cô độc đã gây được nhiều niềm tin nơi dân chúng đối với Phật và giáo đoàn của người. Lần này Phật đi tới đâu là được dân chúng tiếp đón niềm nở tới đó. Trên tả ngạn con sông Asirabati có nhiều khu rừng mát mẻ. Nơi ấy, Phật và giáo đoàn khất sĩ có thể nghỉ ngơi mỗi tối. Đoàn người chia ra 3 nhóm. Nhóm của Phật đi đầu, có thầy Xá Lợi Phất hướng dẫn. Nhóm thứ hai do Đại Đức A Thấp Bà Trí cầm đầu. Nhóm thứ ba có Đại Đức Mục Kiền Liên chăm sóc. Các đoàn khất sĩ đi rất trang nghiêm, khi khất thực cũng như lúc đi trên đường dài. Dân chúng các thôn xóm ven sông thỉnh thoảng được nghe pháp thoại của Phật hoặc của các thầy nói sau giờ cơm trưa tại một khu rừng hay trên một bờ sông. Ngày tới Xá Vệ, Phật và giáo đoàn được cư sĩ cấp cô độc và Thái tử Kỳ Đà đi đón. Phật và giáo đoàn được hướng dẫn về thẳng Kỳ Viên. Thấy trung tâm tu học được xây dựng khang trang và trang bị khéo léo chu tất, Phật nhìn Tu Đạt Đa ngỏ lời khen ngợi. Tu Đạt Đa rất sung sướng. Chàng thưa với Phật rằng đó cũng là nhờ ý kiến và công trình của Đại Đức Xá Lợi Phất và Thái tử Kỳ Đà. Chú Tiểu La Hầu La năm nay đã 12 tuổi. Theo nguyên tắc, chú phải thân cận với Đại Đức Xá Lợi Phất để học hỏi với thầy. Nhưng 6 tháng nay, vì thầy Xá Lợi Phất vắng mặt, cho nên chú đã được giao lại cho Đại Đức Mục Kiền Liên. Về tới tu viện Kỳ Viên, chú lại được theo hầu thầy Xá Lợi Phất như cũ. Hoàng Thái tử Kỳ Đà và cư sĩ Tu Đạt Đa thiết một lễ cúng dường ngay tại tu viện mới. Ngay sau ngày Phật và giáo đoàn tới Xá Vệ, dân chúng quanh vùng được mời tới từ hôm ấy để nghe Phật thuyết pháp. Đã nghe nói tới Phật và giáo đoàn từ nhiều tháng rồi, cho nên hôm ấy dân chúng thủ đô về tu viện rất đông. Phật đã nói về 4 sự thật và con đường 8 sự hành trì chân chính. Trong số những người ngồi nghe Phật có cả Hoàng hậu Mạc Lợi, phu nhân của quốc vương Pasenadi và công chúa Vajiri. Hoàng hậu và công chúa đã tới do lời mời của Thái tử Kỳ Đà. Thái tử đã có lòng hâm mộ Phật từ ngày biết Đại Đức Xá Lợi Phất, và chàng đã nói nhiều về Phật với mẹ và em gái. Công chúa năm nay mới lên 16. Nghe thuyết pháp xong, Hoàng hậu và công chúa có cảm tình ngay với Phật. Cả hai người thấy tâm hồn như mở ra. Cả hai đều muốn xin làm đệ tử Phật, nhưng chưa dám. Hoàng hậu tự nhủ là phải có sự đồng ý của vua mới có thể đến xin Phật quy y. Hoàng hậu Mạc Lợi biết thế nào trong tương lai vua Pasenadi cũng có cảm tình với Phật. Em gái của vua hiện giờ là chánh hậu của vua Tần Bà Sa La, nước Ma Kiệt Đà, đã quy y với Phật từ 3 năm nay. Trong số những người đến nghe Phật thuyết pháp hôm ấy, cũng có nhiều nhân vật quan trọng thuộc các giáo phái tôn giáo đang thịnh hành ở Xá Vệ. Họ đến vì tò mò hơn là vì tìm học. Có người nghe Phật xong chợt thấy tâm hồn cởi mở. Có người nghe Phật xong thì thấy người là một thế lực tranh chấp đáng ngại. Nhưng ai nấy đều công nhận rằng sự xuất hiện của Phật tại thành Xá Vệ này là một biến cố rất trọng đại trong lịch sử tư tưởng và tôn giáo ở vương quốc Câu Tác La. Hôm ấy, sau khi lễ cúng dường và buổi thuyết pháp đã hoàn mãn, cư sĩ Tu Đạt Đa trân trọng tới quỳ trước Phật và bạch với người: Con và gia đình con cùng với tất cả các bạn hữu kính dân tu viện Kỳ Viên này lên Phật và giáo đoàn, mong Phật và giáo đoàn chấp nhận cho chúng con. Phật nói: Tu Đạt Đa, công đức của quý vị thật to lớn. Giáo đoàn khất sĩ nhờ cơ sở này mà có nơi tránh mưa tránh nắng, thú quan rắn rết cùng muỗi mồng. Đây là một cơ sở tu học rất thuận lợi cho các vị khất sĩ sẽ đến từ 4 phương.
trong hiện tại cũng như trong tương lai. Quý vị đã hết lòng hộ trì chánh pháp. Tôi mong là quý vị sẽ giữ vững chí hướng trên con đường tu tập. Sáng hôm sau, Phật và giáo đoàn khất sĩ ôm bát và đi vào thành khất thực. Đại đức Xá Lợi Phất đã chia các vị khất sĩ thành 20 đoàn khất thực và mỗi đoàn 15 vị. Sự có mặt của các chiếc áo vàng trong thành phố đã khiến cho dân chúng nói nhiều tới tu viện Kỳ Viên. Phong thái nghiêm trang và lặng lẽ của các vị khất sĩ đã làm cho dân chúng thủ đô mến phục tăng đoàn. Cứ mỗi 7 hôm thì lại có một buổi thuyết pháp tại tu viện Kỳ Viên. Những buổi thuyết pháp này do Phật chủ trì, dân chúng đến dự rất đông. Chỉ trong vòng 10 hôm, quốc vương Câu Tác La là vua Pasenadi đã biết đến sự có mặt của Phật. Tuy bận công việc triều chính, vua cũng đã có dịp ngồi nghe các vị cận thần nói về ngôi tu viện mới và về giáo đoàn khất sĩ từ vương quốc Ma Kiệt Đà mới tới. Trong một bữa cơm hoàng gia, vua đem chuyện giáo đoàn của Phật ra nói. Hoàng hậu Mạc Lợi cho vua biết là Thái tử Kỳ Đà có đóng góp vào việc xây dựng tu viện. Vua cho đội Thái tử đến và hỏi về Phật. Thái tử Kỳ Đà thực lòng tâu vua về những gì mình nghe thấy. Thái tử nói là nếu được vua cho phép, Thái tử sẽ xin quy y làm học trò tại gia của Phật. Vua Pasenadi không tin là một người trẻ tuổi như Phật mà đã chứng đạt được quả vị giác ngộ và giải thoát cao tột như lời mọi người đồn đãi. Theo lời Thái tử thì Phật chỉ mới có 39 tuổi. 39 tuổi là tuổi của vua. Vua nghĩ đức độ của Phật làm sao cao bằng đức độ của những bậc lãnh tụ tôn giáo lớn tuổi như Phú Lâu Na, Mạc Khư Lê, Ni Câu Đà và Sanchaya. Lòng của vua nửa tin nửa ngờ. Vua nghĩ thầm là khi nào có cơ hội, vua sẽ tìm tới thăm Phật để tìm hiểu trực tiếp con người mà cả Hoàng hậu Mạc Lợi và Thái tử Kỳ Đà đều tỏ lòng cảm mến và kính phục. Mùa mưa sắp tới, Phật quyết định sẽ cùng đại chúng an cư tại tu viện Kỳ Viên. Đã có kinh nghiệm từ những mùa kết hạ trước tại tu viện Trúc Lâm, năm nay các thầy phụ tá cho Phật tổ chức mùa an cư rất dễ dàng và chu đáo. Số người mới xuất gia tại xá vệ đã lên tới 60 vị. Tu Đạt Đa đã đem tới cho tu viện rất nhiều bạn hữu. Những người này rất sốt sắng trong việc tổ chức cúng dường và bảo trợ cho những sinh hoạt tu học tại tu viện. Một buổi chiều nọ, Phật tiếp một người đàn ông còn trẻ nhưng mặt mũi bơ phờ. Được Phật hỏi thăm, người này nói là đứa con trai độc nhất của ông ta mới chết. Suốt mấy ngày nay, ông ta cứ ra ngoài bãi Tha Ma, vừa khóc vừa kêu lên: "Con ơi, bây giờ con ở đâu?" Ông ta không thiết gì đến ăn uống và ngủ nghỉ. Phật nói: "Đời người là như thế đó. Này ông, hễ có thương là có khổ." Người đàn ông không chấp nhận lời của Phật. Ông ta phản đối: "Thầy nói sai rồi. Thương không làm cho người ta khổ. Thương chỉ đem lại cho người ta hạnh phúc và niềm vui mà thôi." Nói xong, người ấy bất mãn đứng dậy và bỏ đi, không để cho Phật có cơ hội giải thích thêm về lời người vừa nói. Ông ta đi lang thang một hồi thì gặp một toán người đang xúm nhau đánh bạc. Ông ta ngồi xuống tham dự và nhân tiện kể lại cho bọn người nghe về cuộc gặp gỡ vừa rồi với Phật. Những người đàn ông đang cờ bạc với nhau đều đồng ý với ông ta, cho rằng lời Phật nói là sai. "Đúng rồi, thương làm sao mà lại đem tới sầu khổ và thất vọng cho được. Thương chỉ đem tới hạnh phúc và niềm vui mà thôi. Anh nói đúng đó, ông Sa Môn Cồ Đàm kia nói sai rồi." Câu chuyện này được truyền ra và chẳng mấy chốc đã trở nên đề tài bàn tán sôi nổi của những giáo phái ở thủ đô Xá Vệ. Nhiều vị lãnh tụ giáo phái cũng cho rằng Phật có một quan niệm sai lầm về thương yêu.
Và rốt cuộc, câu chuyện được truyền đến tai quốc vương Pasenadi. Chiều hôm ấy, trong bữa cơm gia đình, vua nói với hoàng hậu: cái vị sa môn mà người ta thường gọi là Phật ấy có thể không phải là người giỏi. Hoàng hậu hỏi: tại sao hoàng thượng nói như vậy? Ai đã chê sa môn Cù Đàm? Sáng nay ta có nghe các quan trong triều bàn tán về sa môn Cù Đàm. Họ nói rằng theo sa môn Cù Đàm, càng thương nhiều thì càng lo lắng, sầu khổ và thất vọng nhiều mà thôi. Hoàng hậu Mạc Lợi tâu vua: nếu sa môn Cù Đàm đã nói như vậy thì chắc đó là sự thật. Vua Pasenadi không bằng lòng, vua nói: hậu đừng nên nói thế, mình phải biết suy nghĩ chứ. Đừng làm như một em bé học trò, hễ thầy giáo nói điều gì thì cứ cho ngay điều ấy là đúng. Hoàng hậu im lặng không nói gì. Bà biết là vua chưa có cảm tình với Phật. Sáng hôm sau, bà nhờ một người Bà La Môn tâm phúc là Nali Janga đến viếng Phật và hỏi xem có thật là người đã nói rằng thương là nguồn gốc của lo lắng, sầu khổ và thất vọng không. Bà dặn là nếu Phật có nói như thế thì hãy xin Phật giải nghĩa thêm cho rõ ràng, và phải ghi nhớ hết những điều người dạy để về thuật lại cho bà. Nali Janga đến thăm Phật và được Phật kể cho mấy câu chuyện chứng tỏ rằng thương là khổ. Phật nói: tại xá vệ này, tôi nghe nói có một người thiếu nữ vừa mất mẹ. Cô ta đau khổ quá đến phát điên. Cả ngày cứ đi ngoài đường gặp ai cũng hỏi: ông có gặp mẹ tôi đâu không? Bà có thấy mẹ tôi đâu không? Cũng tại xá vệ, tôi lại mới nghe nói có hai thanh niên nam nữ yêu nhau, nhưng gia đình cô gái lại ép gả người con gái cho một chàng trai mà cô ta không yêu. Do đó hai người yêu nhau phải rủ nhau tự tử, nghĩ rằng chỉ có cái chết mới kết hợp họ lại với nhau được. Nội dung hai câu chuyện này cũng có thể chứng tỏ rằng thương là khổ. Nali Janga về thuật lại những câu chuyện ấy cho hoàng hậu Mạc Lợi nghe. Một hôm nhân lúc vua Pasenadi rảnh rỗi, hoàng hậu hỏi vua: bệ hạ nghĩ như thế nào? Công chúa Bachiri có phải là người bệ hạ thương yêu và cưng chiều nhất hay không? Đúng như vậy, ta thương yêu và cưng chiều con gái ta nhất. Vậy nếu có gì không may xảy ra cho công chúa Bachiri thì bệ hạ có lo lắng, sầu khổ và thất vọng không? Vua Pasenadi giật mình. Vua thấy rằng trong cái thương có những mầm móng của lo lắng, sầu khổ và thất vọng. Vua tự nhiên mất hết an lạc. Câu nói của Phật chứa đựng một sự thật phũ phàng làm cho vua ngẩn ngơ. Vua nói: hôm nào có dịp, trẫm cũng sẽ đến thăm viếng sa môn Cù Đàm. Nghe vua nói như thế, hoàng hậu rất vui mừng. Bà tin rằng không được gặp Phật thì thôi, chứ nếu gặp được Phật, thế nào vua cũng sẽ có cảm tình.